Sau một thời gian chuẩn bị, ngôi nhà chung sơ đi năm đã có sự thay đổi. Ngay từ đầu chương trình, các thành viên ngôi nhà chung đã có một chuyến đi chơi dài ngày tại Đà Lạt, thành phố ngàn hoa. Các bạn trẻ thuộc nhiều ngành nghề, đến từ nhiều nơi, lên chung một chuyến xe khởi đầu cho câu chuyện đi tìm tình yêu của chính mình. Họ là ai và câu chuyện tình yêu của họ sẽ đi về đâu? Lớp học mùa 5. Trần Tuấn Đạt, 29 tuổi, hiện là giảng viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, đã 3 năm rồi chưa yêu ai. Trịnh Thanh Phú, 28 tuổi, là người dẫn chương trình, anh chàng đã trải qua 3 mối tình. Ngô Thế Dũng, 28 tuổi, kỹ sư công nghệ thông tin, chỉ mới có 1 mối tình. Phùng Đức Nghĩa, 26 tuổi, hiện đang là nhân viên ngân hàng, đã trải qua 2 mối tình. Điêu Thúy Vi, 26 tuổi, kinh doanh thời trang, đã trải qua 4 mối tình. Phạm Đắc Kim Tuyền, 21 tuổi, hiện đang là sinh viên, đồng thời cũng là streamer cho các spa chăm sóc da, làm đẹp. Tuyền đã có 2 mối tình chính thức. Huỳnh Tô Gia Hòa, nickname là Danh Hy, 21 tuổi, là một người mẫu ảnh với công việc tay trái là diễn viên cho các clip ca nhạc, đã trải qua 2 mối tình chính thức. Mâu thuẫn của cặp đôi Tuyền và Phú đã tạm lắng, nhưng mối lo của Phú vẫn còn đó khi cả 3 chàng trai đều để ý Tuyền. Trong khi đó, Vi đã dành cho Phú một sự chú ý nhất định. Câu chuyện tình yêu của ngôi nhà chung sẽ diễn biến thế nào? Liệu cặp đôi Phú Tuyền có vượt qua được những thử thách sắp tới? Mời các bạn cùng theo dõi. Buổi tối là khoảng thời gian các thành viên tập trung sinh hoạt cùng nhau. Lúc này Tuyền tỏ ra khá quan tâm đến một người còn vắng mặt. Anh Đạt nhắn là anh Đạt tự nhiên nhớ mọi người. Hu hu. Sao lại nhắn với em? Nhắn trong group. Hả? Nhắn cho em. Vậy thì em vui lòng nhắn lại là anh nhớ mọi người mà anh nhắn cho em làm gì? Anh nhắn cho mọi người chứ. Anh nhớ mọi người thì nhắn cho em. Còn cái gì không? Liên quan. Em nhắn tin riêng với anh Đạt thì em đừng có nói ra đây. Như mọi khi, Tuyền vẫn là trung tâm chú ý của các chàng trai. Anh Đạt, bạn stylist còn đang đi lấy đồ. Cho anh nhắn tin với anh đi. Chính là đi. Cái là Tuyền đang bận cắt cái cây. Tuyền đang bận chơi với anh Nghĩa. Anh là ai? Anh xe ra đi. Trong khi các chàng trai vây xung quanh Tuyền, thì Phú đã lánh mặt vào bếp. Em xử cái này đi nha, em xử món này đi, em sạch bò. Nói chung là món đó là món tủ của Dũng đó, mà Dũng bó tay rồi, Dũng đi ra rồi. Thành ra giờ mình xử lý hậu quả. Ok. Giờ em làm sao? Em để chọn khác, sơn sẽ chiên lên lại. Thôi em hay quá à. Em sẽ là người phụ nữ của gia đình đó Vi. Giàu. Vậy là được rồi. Tại vì bây giờ vẫn có nhiều bạn nữ không biết nấu ăn. Càng ngày càng có cảm tình với Vi. Tối nay thì Vi còn thể hiện Vi nấu ăn khá là tốt, mà Phú thì khá là thích một người phụ nữ, một người bạn gái biết nấu ăn. Có một cái gì đó muốn tìm hiểu ở Vi. Nhờ vào tài tháo vát của Phú và Vi, cuối cùng thì bữa ăn tối cũng đã xong. Mời mọi người ăn tối. Mời cả nhà. Mời cả nhà. Wow. Mọi người hãy nhìn thấy ngón tay của anh Phú. Để có được bữa ăn ngon như vậy chúng ta phải hy sinh ngón tay của anh ấy. Mẫu người đàn ông của em biết chăm lo cho gia đình. Anh biết rửa chén. Bỏ đi. Anh biết lau nhà rửa chén. Biết nấu ăn không? Nấu ăn thì anh biết nhưng mà anh chỉ làm cho được mình đang ăn thôi. Anh giống Nghĩa, anh cũng giống em. Anh nấu ăn được nhưng mỗi tội anh mỗi mình ăn anh ăn được không? Tùy em nấu ăn được không? Nấu ăn nhiều không? Được. Nhưng mà nước không? Em nói trước mọi người em hay bị run á. Một mình em nấu được. Còn nói trước mọi người em run á, khó nấu lắm. Ngon quá. Em ạ, em chỉ hợp với người nấu ăn kém như anh thôi. Trời ơi, rồi hai người về rồi nấu làm sao? Em nấu ăn ngon. Lấy một canh nha. Bất chợt Phú phát hiện ra một sự cố. Trời ơi! Trời ơi. Trời, ai vậy? Quên. Trời em không thấy thôi á. Ui da, anh bị phỏng thêm tay nữa rồi.
Ai nấy đều nháo nhào lên vì chảo đồ ăn khét. Chỉ có Dũng là tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Thì Dũng thấy đây là những con người rất là ý thức luôn á. Là người nào cũng cố gắng tìm một cái công việc nào đấy, tìm một cái vị trí nào đấy trong cái bếp của mình. Dũng cảm thấy điều đấy rất là tự hào. Sau bữa cơm tối, các bạn trẻ rủ nhau đi dạo quanh khu nhà. Nhưng lại có người không thích việc đi dạo cho lắm. Này, Ba. mọi người kiếm chỗ nào ngồi được không? Rồi chúng ta Có đã ghế quay kìa, lại. có ghế bên kia kìa. Khoan. Trong kia kìa, có ghế trong kia kìa. Khoan, chúng ta đã quay lại với Dũng từ ngày đầu. Mới tới, mới gặp, đứng nói chuyện được 5 phút. Ê, hay là mình kiếm chỗ nào ngồi đi. Thôi ra kia ngồi mỏi chân quá à. Hay da. Xong rồi đi một chỗ tìm các bạn gái, đi đường một khúc cũng tìm chỗ nào ngồi đi. Chung là Dũng cũng không biết tại sao. Dũng chỉ muốn ngồi thôi à. Kìa, có ghế kìa mà qua đó mình ngồi không? Đi, ra kia ngồi đi. Cũng may cho Dũng là đã có người ngồi cùng anh. Thôi ra kia ngồi em. Chỗ bên này. Baby, đây này ngồi nhá. Nói chung là anh cũng hơi mệt, sức khỏe anh có hạn em. Một ngày anh làm hơi nhiều. Nhưng mà cầm tay vậy khán giả chương trình sẽ nói em dễ dãi không được, anh đừng có cầm tay em. Tại vì không có cặp đâu cặp tay. Không cầm tay thì cầm gì bây giờ? Nghe cầm vạt áo em nè. Đó, đúng rồi đó. Thôi anh nghỉ đi. Ngày hôm qua rõ ràng em hỏi anh là anh có định dành thời gian cho mấy bạn nữ khác không? Sao anh không dành thời gian tìm hiểu thêm mấy bạn nữ khác? Anh bảo là nếu mà anh dành thời gian cho nhiều người thì nó quá bình thường rồi. Anh chỉ thích dành thời gian cho người nào mà mình muốn tìm hiểu nhất thôi. Đó, anh nói với em như vậy. Xong rồi ngày hôm nay em vô tin nhắn nhóm lại thấy anh rủ chị Hy đi coi đá banh. Thì em anh Đúng cũng phải không? nghĩ chứ. Không, anh không, phải nghĩ nếu chứ. là sai lời nói ngày hôm qua anh nói đúng không? Hôm qua thì đấy là cái mong muốn của anh là như vậy. Nói chung hôm nay thay đổi rồi đúng không? Không, hôm nay không phải thay đổi mà mong muốn của anh như vậy nhưng anh cũng phải nghĩ chứ. Nói vậy cho vui thôi chứ em cho anh mình đi với hai cũng đâu xa đâu. Ủa sao nghe nó lạnh lùng á hả? Thì tính em lạnh lùng mà. Ờ. Nói chứ giỡn thôi. Thì tại vì em với anh cũng đâu có là gì đâu, thì cũng mới vừa gặp nhau trên chương trình. Không thì anh nghĩ là nên như vậy. Em thấy Dũng thế nào? Dũng hả? Dũng em thấy là ảnh cũng thuộc dạng là nói cũng hoạt ngôn. Mà nhiều khi thì nói cũng hơi bị nhiều quá. Thành ra cũng nhiều khi không hiểu nói gì. Nói cái này và cái Nó vòng không có ra được. nhau rồi đó. Đúng rồi. Giống như nói không có suy nghĩ gì hết vậy. Mình nghe dễ khó chịu ha. Đúng rồi. Kiểu không phải giống như là kiểu mà bị nghe nhiều cũng nhức đầu. Còn Phú vui ha? Phú vui. Phú cũng cùng nói nhiều nhưng mà vui. Chưa thấy ai vui vậy. Ổng toàn trò cười luôn. Hồi trước anh với bạn gái anh có hay ngồi vậy không? Hay ngồi tâm sự ngoài đường vậy không? Không. Thường mà có ngồi tâm sự ngoài đường vậy á là lúc mới quen á. Lúc mới quen hoặc là lúc mới đi chơi với nhau á thì sẽ có ngồi nói chuyện. Nói riết mà nói nhiều quá biết nhau hết, biết hiểu hết rồi á. Cái từ từ thì chỉ có đi chơi, đi ăn rồi đi cà phê, đi coi phim thôi. Anh chắc hợp nhất anh chắc giờ là bé Tuyền phải không? Anh chưa Đúng biết. rồi, trời ơi, nguyên nhà cũng thấy. Không mà dễ thương. Thấy Đạt rồi, anh Đạt rồi Dũng cũng tấn công tới tấp rồi á. Thì tranh đi. Tranh gì? Chuyện tình yêu mà tranh giành. Tình yêu không tranh giành. Tình yêu là phải tranh giành chứ. Mà cần gì phải tranh giành thái quá vậy? Thì mình cứ làm mình thôi đúng không? Cứ làm hết mình thôi, yêu thì nó yêu. Ví dụ hai người con trai cùng thích một người á, phải giành lấy bằng được. Thì nói với em con trai lúc nào cũng phải chủ động hơn trong cái chuyện đó mà. Tại vì hai con gái thì không có con kiểu mà con gái nghĩ là khi mà người ta cần mình thì người ta tự động, người ta phải làm cái gì đó thôi. Còn con trai nếu mà em nghĩ đã mà có tình cảm rồi thì nên giữ lấy cái tình yêu đó. Nhưng mà hai người con trai giành á, thì lúc đó người con gái biết rằng hai người con trai chủ động như vậy á, cứ tấn công Hòa như vậy á, thì em thấy sao? Xong rồi vậy thì người con gái có quyền lựa chọn là lúc đi với người này, lúc đi với người kia hay sao? Em nghĩ là cũng có quyền để kiểu mà tìm hiểu đều. Nhưng mà người ta nếu mà người con gái nó thích cái người nào hơn thì tất nhiên là người ta phải dành cái cơ hội cho cái người mà mình thích hơn rồi. Nhưng mà khi mà người con gái không phân biệt được, Kiểu vì phân vân hả?
không muốn mất ai luôn á. Nếu Đó. anh là một trong người đó thì em chọn lời khuyên như thế nào? Tới cái thời điểm mà em cảm thấy là đủ thì em sẽ đi. Thì trong chuyện tình cảm là vậy mà, khi mà mình đã cho đủ nhiều và đủ cái thời gian mà mình cảm thấy nó không nhận được kết quả gì mà cứ phải tại sao người ta phải đem mình ra so sánh như vậy. Vậy thì vậy là người nào nghĩ rời bỏ trước là người kia thắng cô coi, đúng không? Chứ không lẽ giờ hai bên cứ giành qua giành lại đúng không? Đó, anh lại thấy vậy á. Nói chung là tốn thời gian mà em thấy tại vì rõ ràng là cái người con gái này không có sự dứt khoát trong chuyện tình cảm. Nhiều khi họ chọn một người rồi xong tự nhiên cảm thấy người này tốt hơn lại cứ quay lại, nó không có chấm, nó không có hồi kết được. Đó kiểu là vậy, cho nên là mình có chuyện gì nó vừa đủ thôi. Cái việc mà sau này á, anh đừng nên là ai anh cũng cố tỏ ra làm hài lòng người đó. Tại vì anh sống cho anh chứ không phải sống cho người ta. Nếu ai anh cũng cố gắng mà trau chuốt để làm hài lòng cho người ta á, thì nó bị giả tạo. Đúng. Nó bị giả tạo. Ủa, Rồi khi mà người ta phát hiện ra cái tính anh như vậy á, Ừ. thì người ta sẽ không thích điểm đó ở anh. Mặc dù là anh gặp ai anh cũng nói chuyện làm cho người ta vui lòng, nhưng mà thật sự cái điều đó lại làm cho người ta không hài lòng. Người ta không thích vì nó không thật. Nhiều người nói vậy. Nhưng mà chưa ai giúp anh. Cái việc đó đâu cần ai giúp đâu, cái việc đó là do tính của anh thôi. Không. Họ không giúp anh. Không giúp gì anh, việc đó là ở anh mà sao phải giúp. Họ không nói là anh nên làm thế nào, họ chỉ nói là anh giả tạo. Mà anh nghĩ là anh không giả tạo. Anh tìm những điểm tích cực của mọi người để anh làm cho họ vui vẻ trong cuộc sống. Nhưng mà không ai nói với anh là tại vì anh làm điều đó nên mọi người nghĩ anh giả tạo. Mà họ chỉ nói anh giả tạo. Tại vì đó, bây giờ em góp ý cho anh như vậy đó, rồi sau này là tự rút kinh nghiệm thôi. Chứ Chứ anh nghĩ là anh cũng không tệ lắm. tệ thì không tệ. Ví dụ xét về ngoại hình, xét về công việc, rồi tuổi tác của anh thì rất là ok. Cũng Chỉ là có một tính đấy thôi. mẫu người để cho một cô nào đó chọn để làm chồng vẫn được. Nhưng mà riêng cái tính đó thì em nghĩ là con gái sẽ không thích. Nếu bây giờ anh sửa thì có ai thích không? Chắc là có. Cô gái ví dụ như là tóc xoăn có thích không? Nếu mà là ngày hôm qua thì em kêu là maybe có. Ngày hôm Nhưng mà nay ngày hết rồi hôm à? nay thì là maybe không. Nếu chọn anh làm bạn em ok, còn nếu mà chọn anh một tiếng xa hơn thì cái điều đó rất là khó với em. Từ ngày hôm qua Dũng đã cảm thấy tình cảm của Dũng đã hướng tới Tuyền rất là nhiều rồi. Nhiều hơn so với những cô gái còn lại. Thì ngày hôm nay thì tuy là có một khúc mắc nho nhỏ với Tuyền, nhưng mà Dũng nghĩ là đây là những cái việc mà Dũng có thể xử lý được. Và Dũng có thể, nói chung là nếu Huyền cho Dũng cơ hội thì Dũng có thể giải thích cho Tuyền được. Em thấy bé Tuyền sao? Bé Tuyền á, thì em thấy tính bé thì dễ thương, đáng yêu. Nhưng mà ý là bé còn con nít đó. Còn nít. Đúng rồi, mới 97 thì còn nhiều khi suy nghĩ chưa được chín chắn thôi. Nên lâu lâu thì giống như hôm qua hay hơi giận dỗ một xíu. Nhưng mà cũng không có gì, nói chung là tính tốt. Nhưng mà gì? Anh cho em coi cái mặt anh có nút ruồi nào không? Nút ruồi ngay đây thôi. Lấy. Hình như anh cũng ý là hay buồn về ban đêm đúng không? Thường có nút ruồi ở đây, em cũng có nè. Nói chung là em cũng hay buồn. Nhưng mà buồn không ai biết đó. Tại vì những người, anh thấy em cũng vậy á. Dạ. Em cũng vui vui vậy mà những người hay thể hiện vui vui vậy á. Tối về hay là mình buồn. Không, em cũng không phải thể hiện nhưng mà ý là thì nhiều khi cũng có nhiều lúc em cũng trầm lắng lại chứ bộ, phải lúc nào em cũng vui đâu. Nói chung Anh thì mình sau cứ sống thật thôi. anh thì sau này đỡ rồi, sau này đỡ thể hiện bên ngoài là dạng như nếu anh buồn thì anh cũng sẽ ít nói bớt, anh sẽ im. Thật ra bây giờ đang hoang mang tại vì em nghĩ là em vào nhà chung thì sẽ không có ai làm mà em bị phân tâm trong cái mối quan hệ giữa em với lại Tuyền. Nhưng mà có một người làm em khá là bị phân tâm, phân tán, đó là Vi. Thấy cô gái này một là sống rất tự lập, tự bươn chải, tự kiếm sống, biết nấu ăn,
và rất là mạnh mẽ. Nói chuyện thì khá là trưởng thành. Tính cách thì cũng, nói chung tính cách thì cũng khá là hòa đồng, vui vẻ, hoạt bát. Có thể nói những lúc cần nói và có thể tiết chế những lúc không cần thiết. Nói chung Vi là một con người mà Phú khá là quan tâm trong thời điểm hiện tại. Nói chuyện thì có những cái buổi nói chuyện riêng thì cảm thấy là Vi nói chuyện cũng khá hợp, thành ra là cũng cảm thấy hơi hoang mang, không biết là mình đang định làm cái gì ở đây, mình liệu có sai ở một cái chỗ nào hay không. Sáng nay, các cô gái thật may mắn khi được Phú phục vụ bữa ăn sáng. Hôm qua điểm anh công nhận không ngờ em cũng khùng vậy luôn đó. Em cũng chịu khùng lắm á anh Phú. Lúc đầu á anh thấy em anh nghĩ em Hiền lắm. điềm đạm, nhưng mà em cũng khùng lắm á. Em lần nã. Em nhận được em nã. Lúc em khùng. Nước sôi nha, nước sôi. Ê, chết. Đây là nước nha. Ủa mà tí thôi anh với Tuyền đi đâu không? Đi chơi. Nếu mà có chị ở đây thì cũng sẽ đi, nếu mà có 4 người đi sẽ vui hơn. Cũng về hết cơ. Vậy là nhân lúc mọi người đều đi làm, Phú và Tuyền đã có một cuộc hẹn riêng. Trời ơi, lăng quá ta. Che chán là để nguyên cái mặt đen mà cái chán đen kỳ. Tuy nhiên, cuộc hẹn ấy lại thường bị ngắt quãng bởi tiếng tin nhắn từ điện thoại Tuyền. Đạt nhá. Chưa, anh Đạt nhắn tối ngày. Thì sao? Sao đâu? Thì anh cũng nhắn với em tối ngày đi. Thì anh nhắn với em tối ngày chứ nữa. Đạt nhắn gì vậy? Đạt hỏi uống gì chưa, có ngủ chưa không? Rồi em nói bữa anh Đạt nói em sao? Không mới gì quan trọng hết, cũng chỉ hỏi là bà chưa, rồi thích làm cái gì. Mà anh thì kiểu chơi với mọi người, anh có nhiều bạn nước ngoài á, anh chơi xong anh kiểu sởi lởi quen á, gặp nhau cứ kiểu ôm hôn rồi này nọ kia, nên anh thấy với mọi người anh cũng cứ bình thường như vậy á. Thì nhiều người lại cứ nghĩ này nghĩ kia, chứ còn anh thì bình thường, đâu có sao đâu. Không thì đúng rồi, thì đúng là anh biết là cái văn hóa, cái tập tục của bên nước ngoài là như vậy, nhưng mà thường thì nhập gia thì phải tùy tục thôi, đúng không? Nếu mà ở đây mà em hôn một người có bồ thì em sẽ bị nói dạng vậy. Thì thật ra anh Đạt không sai, nhưng mà anh Đạt đang áp dụng nó sai chỗ. Tình với cái bình. Anh có nói là đi là biến nói luôn á. Không phải tin nhắn của tổng đài. Gì mà liên tục luôn hả? Tin nhắn tổng đài báo hết tiền điện thoại, tí nạp cho 10.000. Không, tin nhắn tổng đài không phải tiếng đó. Trời trời. Rồi vậy thôi, lát nạp cho 10.000. Nè. Anh tắt chuông nãy giờ thấy không? Để tắt chuông luôn. Thấy thì cũng bực. Thấy kiểu mà cứ nhắn tin cho Tuyền như vậy, nhắn tin liên tục, nhắn suốt ngày luôn, cứ hỏi ăn gì chưa, rồi đang làm gì, rồi đi đâu, hôm nay có vui không, có ngủ trưa không, cứ vậy liên tục. Thì thấy cũng bực. Mà thì bực thôi, rồi tại vì thật ra ông Đạt ông cũng không biết, thành ra là mình cũng bực cái việc đó. Hôm qua anh hơi ngạc nhiên về Vi. Thế vậy? Bình thường mà. Đâu? Anh cứ nghĩ, anh hồi sáng anh nói anh nghĩ là Vi nền nã nhã nhặn là anh nói chơi, nói cho vui thôi. Nhưng mà anh nghĩ là Vi là kiểu mới nhìn thì sẽ tưởng Vi là kiểu tiểu thư, Vi dạng tiểu thư đài cát không biết làm gì á. Nhưng mà sau khi vào bếp làm này nọ, làm đồ ăn này nọ thì mới hết hồn với Vi. Vậy hả? Vậy em làm sao? Em để chọn khác, sao em sẽ chiên nó lại. Rồi em hay quá à. Em sẽ là người phụ nữ của gia đình đó Vi. Tại vì bây giờ vẫn có nhiều bạn nữ không biết nấu ăn. Vi cũng lớn rồi mà. Tuổi đó của Vi là lập gia đình được rồi. Thì Vi sinh năm 91. Vi kể cho anh nghe thì Vi yêu xa xong rồi
Vi thì muốn an phận, nhưng mà cái người đó thì chưa, thành ra là sẽ không tới được với nhau. Em cũng không muốn an phận, còn trẻ mà. Đi học, đi về, đi ăn, đi ngủ, chơi. Em cũng 53 rồi. Năm ba thì sao? Em mới 20 tuổi à. Thì qua năm tư một cái hết năm tư là em cũng trưởng thành rồi, là xem như là bắt đầu bươn chải rồi. Ừ. Nhưng mà vẫn còn trẻ chán. Vẫn 21, vẫn còn đôi mươi mà. Anh 30 rồi. Thì em thì sao? 30 vẫn còn trẻ chán mà. Em thấy bây giờ đàn ông ba mấy tuổi cưới vợ là chuyện bình thường. Ba mấy 40 vẫn còn cưới được. Tại sao? Tại vì khi 40 tuổi cưới vợ đi thì mình 60 tuổi, còn mình 20 tuổi vẫn được. Đó. Anh thì anh không quan trọng chuyện đó. Anh thì chỉ quan trọng cái việc gia đình thôi. Vậy như là mình có gia đình thì cũng yên tâm hơn. Rồi đi làm hay này nọ về có một cái hậu phương để lo cho mình, để hỗ trợ mình rất là nhiều thứ. Lúc này phải hát bài Những Suy Nghĩ Trong Anh. Cái gì? Nó xàm. Tuyền là một cô gái hơi còn nhỏ, còn khá là trẻ, thì chắc chắn là sẽ chưa chín chắn, cũng như là cũng hơi trẻ con. Nhưng mà em thấy mọi người ăn trước vẫn được mà. Mọi người đang chờ em về ăn, mà trong khi em kêu mọi người ăn trước cũng được. Thì em... Anh đâu có la gì em đâu mà em khóc. Anh chờ mọi người về ăn chung cũng là lỗi của anh hay sao? Bé Tuyền á, thì em thấy Tuyền bé thì dễ thương, đáng yêu, nhưng mà cái là bé còn con nít đó. Con nít. Đúng rồi, mới 97 thì còn yêu, nhiều khi suy nghĩ chưa được chín chắn thôi. Còn Vi thì bởi vì Vi cũng lớn, cũng nhỏ hơn Phú có 2 tuổi thôi, thành ra là Vi chững chạc hơn nè. Vi nói chuyện cũng kiểu như là có một cái sự tạo một cái sự dễ chịu với những cái người mới gặp như Phú. Gặp Vi nói chuyện rất là dễ chịu. Em thấy là vụ hôm qua anh sai hay Tuyền sai? Nói chung là em thấy không ai sai hết. Thì lúc mà trong phòng em cũng nói với Tuyền á là thực sự anh Phú nói đó, anh Phú không có suy nghĩ, thực sự anh nói không có ý gì luôn á. Thì nói chung mọi người nhiều nhịn nhau một xíu, tại vì cái chuyện đó không có đáng, anh thấy nó có đáng đâu. Nó chỉ là một chuyện nhỏ xíu thôi mà tự dưng giận nhau thì nó không hay. Nói chung là Vi vừa đảm công việc ở nhà và Vi còn kinh doanh nữa, và Vi rất là giỏi trong việc kinh doanh. Trong mối quan hệ hai người, có thể người kia, có thể là Tuyền cũng đã gặp rất là nhiều người có tính cách tốt hơn Phú, nhưng mà Tuyền vẫn ở bên cạnh Phú. Thì liệu cái việc mà Phú bị lung lay về một người khác có nhiều tính cách như là chững chạc hơn Tuyền, bởi vì tất nhiên là số tuổi, do số tuổi lớn hơn Tuyền nhiều, thì liệu cái việc Phú làm đang là đúng hay sai? Tuyền vẫn nằm giữa vòng vây của các chàng trai, cả Dũng, Nghĩa và Đạt ngày càng tấn công mạnh hơn. Còn Phú thì đang dao động tình cảm bởi Vi, người con gái vừa giỏi giang vừa đảm đang. Trước quá nhiều biến cố và tác động như vậy, liệu chuyện tình cảm của cặp đôi Phú Tuyền sẽ đi về đâu? Mời các bạn đón xem.